Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi đưa ra 2 yêu cầu với vệ tướng quân, Chu Nguyên đã hẹn ông trong vòng 10 ngày sẽ cứu được mạng cho vị công tử này. Chính vì thế trong thời gian này, Chu Nguyên vô cùng nỗ lực học tập khu độc chi pháp mà Yêu Yêu dạy cho. Cùng thời điểm đó, Tô Ấu Vi và Thiết Sơn đi thu thập rất nhiều vật cực độc ở trong thành. Chuyện này cũng đã truyền đến tai Vệ Thương Lan và Tề Hạo. Mọi người ai nấy đều khó hiểu không biết Chu Nguyên muốn giở trò gì. Thời gian rất nhanh trôi qua, hôm nay chính là ngày Chu Nguyên chữa trị cho Tiểu Bân. Ngay khi hắn trộn nhiều loại nguyên liệu cực độc vào với nhau, mùi thối không ngừng bốc lên. Nương theo ánh mắt thất kinh của mọi người, Chu Nguyên cầm bút chấm vào hỗn hợp vừa pha, sau đó bắt đầu vẽ lên lưng của Tiểu Bân. Nhìn thấy 8 đạo nhất phẩm nguyên văn trên lưng con trai mình, ban đầu Vệ Thương Lan có chút không tin tưởng vị điện hạ này. Nhưng ngay khi Chu Nguyên khắc thêm một đạo nhị phẩm nguyên văn vào giữa thì Vệ tướng quân lập tức cảm nhận được quá trình khắc phù văn này cũng giống như bày binh đánh trận vậy. Nguyên văn rốt cuộc đã khắc họa xong, Chu Nguyên cũng toát mồ hôi, nhưng bây giờ mới là lúc bắt đầu. Chướng ma độc bắt đầu có trạng thái lan rộng ra. Đối phó với kịch độc này, hắn vận dụng 2 đạo nguyên văn đan xen nhau để khu trừ đi chướng ma. Nương theo đó, những vết đen trên da Tiểu Bân cũng dần biến mất. Trong lúc cha con Vệ tướng quân vui mừng hớn hở thì sắc mặt Chu Nguyên càng trở nên trầm trọng. Muốn hóa giải hoàn toàn chướng ma độc cần phải chiến đấu lâu dài. Hiện tại thần hồn của Chu Nguyên đã đạt đến hư cảnh trung kỳ, nhưng đồng thời khống chế nhiều nguyên văn như vậy khiến sức lực của hắn bị tiêu hao nhanh chóng. Thời gian 2 tiếng đã trôi qua, người hắn đã ướt đẫm mồ hôi. Chướng ma độc trên người Tiểu Bân đã nhạt dần đến mức hầu như mắt thường không nhìn thấy. Chính vào lúc mọi người thở phào một hơi thì toàn bộ chướng ma độc bất ngờ bạo phát ra từ phía. Chu Nguyên chỉ đợi thời khắc này thi triển ra Thiên Nghĩ độc thực văn để nuốt lấy toàn bộ kịch độc. Chỉ trong chốc lát khi khí độc hoàn toàn bị nuốt trọn thì Vệ công tử rốt cuộc cũng tỉnh lại. Mọi người lúc này ai nấy đều vô cùng vui mừng. Vệ Thương Lan lập tức đưa thứ mà Chu Nguyên cần cho hắn. Còn ở một gian phòng khác, Tề Hạo nhận được tin tên gia hỏa kia đã trị khỏi bệnh cho Tiểu Bân thì vô cùng tức giận. Cố gắng suốt 1 năm qua ở Thương Lan quận của gã coi như tan thành mây khói. Ngay sau đó, hắn ta nói với tên thuộc hạ, đi, rời khỏi Thương Lan quận, Tề Vương phủ chúng ta nhất định phải có hỏa linh tuệ kia. Nếu Vệ Thương Lan dám giúp Chu Nguyên tranh giành với chúng ta, ta sẽ cho hắn biết ở trong mắt Tề Vương phủ, Vệ Thương Lan hắn cũng không quan trọng như hắn nghĩ. Tề Hạo bước ra cửa, ánh mắt âm độc nhìn về hướng tướng quân phủ, 5 ngón tay siết chặt, thanh âm tức tối cũng gằn lên. Chu Nguyên, ngươi đừng tưởng rằng có Vệ Thương Lan giúp ngươi là đã có thể chiến thắng, nếu ngươi dám tới Hắc Uyên, ta nhất định sẽ khiến ngươi không thể quay về. Lúc này sau khi Chu Nguyên nghỉ ngơi để ổn định lại trạng thái thì hắn đã đến gặp Vệ tướng quân để trao đổi về chuyến đi đến Hắc Uyên thu thập hỏa linh tuệ sắp tới. Tại đây, sau khi nói cho Chu Nguyên biết một số thông tin ông biết về di tích nguy hiểm này thì Vệ Thương Lan cũng ban lệnh xuống cho đại quân chuẩn bị 5 ngày sau sẽ bắt đầu xuất phát. Hai người lại thương lượng kỹ càng thêm lần nữa. Sau khi xong xuôi, nhóm người Chu Nguyên cũng trở về phòng nghỉ ngơi. Vệ Thương Lan dựa lưng vào ghế nhìn bóng lưng đã đi xa của Chu Nguyên, ông gõ tay lên mặt bàn rồi thở dài một hơi thầm cảm thán. Ta thật không ngờ, nhiều năm không gặp, thằng nhóc gầy yếu năm xưa đã trở thành một thiếu niên tuấn kiệt, xem ra hoàng thượng đã gặp được may mắn rồi. Nghe vậy Vệ Thanh Thanh liền đáp, cha, tuy rằng hắn rất tinh thông nguyên văn khiến người khác phải khâm phục nhưng mà thực lực của hắn còn chưa đến dưỡng khí kỳ mà. Vệ Thương Lan không nhịn được cười một tiếng, sau đó ông mới lên tiếng, nếu hơn nửa năm trước con gặp nó, lúc đó nó còn không thể nào mở được bát mạch để tu luyện thì ngày hôm nay con sẽ không nói như vậy đâu. Vệ Thương Lan vừa dứt lời thì Vệ Thanh Thanh cũng giật mình. Tuy cô biết rõ lúc trước Chu Nguyên không thể nào mở mạch tu hành, nhưng cô không hề biết việc hắn chỉ trong thời gian ngắn mà tiến bộ thần tốc như thế. Vệ Thương Lan lúc này chợt thở dài nói, đáng tiếc một chỗ, điện hạ vốn dĩ là người mang thánh long khí vận. Nếu không phải cặp song sinh mang số mệnh mãng tước của Đại Chu cướp lấy khí vận của hắn thì có khi thực lực bây giờ của điện hạ sẽ còn cao hơn gấp mấy lần. Thậm chí ngay cả ta chỉ có thể cúi đầu trước hắn chứ không thể có thái độ hay bất kỳ ý tưởng xấu nào đối với hắn. Vệ Thanh Thanh nghe người cha mà cô luôn sùng bái kính trọng nói như vậy, vẻ mặt cô có chút kích động. Sau đó cô cắn môi nhìn về hướng Chu Nguyên, trong mắt tràn đầy khâm phục. Thì ra hắn không hề đơn giản như vậy, thế mà lần đầu tiên gặp mặt cô còn hiểu lầm hắn chỉ là một vị điện hạ phong lưu ăn chơi. Cũng trong lúc này thì nguyên khí xung quanh Tô Ấu Vi chuyển động không ngừng, từng luồng nguyên khí ồ ạt tiến vào bên trong cơ thể của cô. Không ngờ rằng chỉ trong thời gian ngắn ngủi, cô đã tu luyện thành công cả 2 công pháp Viêm Lôi Quyết và Hàn Minh Chân Kinh mà Chu Nguyên và Yêu Yêu đã đưa cho cô. Đến đây thì cũng hết tập 15 Nguyên Tôn 3D. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.